So the gummy smile can come from two basic reasons. The first reason can be that the gums are hyperplastic and they are covering the teeth more than they should cover the teeth. And in that situation, a periodontal type dentist can actually remove the excess gummy tissue and there can be a reduction of the gummy smile. The second, probably more common cause of gummy smile is that the upper jaw has grown vertically too far. And when the upper jaw comes down, the teeth and the gums both come together, and when you smile, the lip stays high, but the teeth and the gum come down, so when you smile, you show the gum tissue more. When the upper jaw comes down, it also pushes the lower jaw down and back. So the gummy smile patient typically not only shows a gummy smile, but they have a weak lower chin. So the whole complex is not just the gum, but it's the jaw, the lower chin, the gummy smile, and the tendency for the middle of the face to be long in relation to the lower face. So when that condition occurs and the occlusion is normal, the patient can benefit just from surgery. But even those patients will have braces put on for a short period of time, and the jaw surgery in that situation is a Lefort 1 osteotomy, and instead of coming backward or forward, it goes straight up. The lip stays the same, but the teeth and the gums go up, and so the gummy smile goes away. Now the lower chin also comes up with the upper jaw, and in those patients it's very common that they also need their chin advanced because the gummy smile and the deficient chin frequently go together. So you have two surgeries. The upper jaw goes up, the chin comes forward, the occlusion stays the same, and there can be a very dramatic, very great improvement with that surgery. There's a lot of improvement. The risk-benefit ratio is very good in that situation. Yeah. Thế thì theo như giáo sư có nói đấy ạ, thì cái bệnh là cười hở lợi ấy, nó có thể có từ rất nhiều và một số nguyên nhân khác nhau. Thứ nhất là do cái lợi của chúng ta nó phát triển phát quá và lợi nó phát triển ra nhiều và nó che bớt cái gì? Nó che bớt cái răng của chúng ta đi. Đấy. Thế thì trong trường hợp này thì chúng ta có thể đến các nha sĩ để người ta để người ta cắt bớt cái lợi chùm để nó khỏi che hàm nữa, khỏi che các cái răng nữa, thì cái răng nó sẽ hở to ra và cái lợi nó sẽ bé đi, thì nó sẽ bớt được một phần. Nhưng còn một cái nguyên nhân thứ hai nữa, đó là nguyên nhân cười hở lợi do xương ạ. Do cái xương hàm của chúng ta, hàm trên phát triển nhiều quá và xương hàm đi xuống thấp rất nhiều. Và chính vì vậy thì sao? Thì mỗi khi ta cười ta sẽ hở ra rất nhiều lợi. Và thường những trường hợp mà xương hàm đi xuống rất nhiều thì cái cằm lại bị lại bị đẩy tụt ra sau. Chính vì vậy cái phương pháp mổ ở những trường hợp này là là chúng ta có thể cắt xương hàm trên để làm cho cắt ngắn đi, để cho cái xương hàm trên nó ngắn lại. Như vậy cái hiện tượng lợi nó cũng sẽ ngắn đi. Và tiếp vào đó là là chúng ta có thể là chỉnh hình cằm, tức là cắt cằm và đẩy cằm ra để cho cằm nhô ra trước, thì chúng ta sẽ vừa có cái nụ cười là vừa có cái nụ cười là ít hở lợi hơn và vừa có cái khuôn mặt thẩm mỹ hơn. Dear professor, but for some people they are very scaring about the big surgery, both jaw. Do you have any alternative? For example, here in Vietnam, if the patient don't want to have a big surgery, we just explain the mechanism of the gummy smile, that sometimes the muscle here, the muscle is very strong. And when the muscle too strong like that, when you smile, it takes the mouth, the lip go up a lot, and you see a lot of gum. So some people that enough cut the muscle. It's the elevator of the lip. It's one way. Other way that you see a lot of gum. So that the people that happy with the cut about 1 centimeter of gum inside the mouth, and by this way we make the gum shorter and put the lip a little bit lower. Yes. And in this case we can help the people have
it's not radical surgery, but it can help some people. When they smile, you don't see a lot of gum, so they're happy, and they don't need to have a very big surgery. What do you think? I think for the mild to moderate cases, that is very satisfactory. And all patients can try that first. And if they don't have a good outcome and they're not satisfied, then they can go to the next step and have the more serious surgery. Thank you. It's actually the thing we do in our department. We try to do the simple first, and for the most complicated cases, perhaps we need to ask in your advice. Sure. The other thing is you can sometimes just do the chin, and by shortening the length of the face, the lower lip comes up, and that can also help with the lip competence, and you don't show as much teeth and gum that way too. Đấy, giáo sư cũng có nói là nếu như trong những trường hợp tôi có hỏi là nếu như trong trường hợp mà ôi dồi ôi bây giờ có cái cười hở lợi mà phải mổ cắt cả hàm trên rồi cắt cả hàm dưới, thế thì đau lắm, thế thì có cách nào giải pháp khác không? Giáo sư cũng có nói là đó, với cái một số trường hợp ta chỉ cần cắt cái hàm dưới và đẩy ra trước thì nó làm cho cái môi dưới nó cao lên trên thì nó cũng đỡ cười hở lợi hơn. Nhưng có một cái mà hay hơn mà giáo sư hoàn toàn đồng ý với tôi, đó là cái phương án là đầu tiên với những cái trường hợp mà đơn giản thôi, tức là bị nhẹ, cười hở lợi nhẹ hoặc trung bình thôi mà không muốn một cái mổ lớn, thì chúng ta vẫn thấy là ở khoa tạo hình và thẩm mỹ của bệnh viện Việt Đức đấy ạ, bây giờ chúng tôi vẫn hay làm là gì? Là chúng tôi có thể can thiệp vào. Chúng ta lý do là khi mà chúng ta cười hở lợi, bởi vì cái cơ nâng môi của chúng ta ấy ạ, nó bám hai bên mũi này, nó khỏe quá. Mỗi khi ta cười nó kéo mạnh quá cho nên cả cái môi nó kéo lên trên. Đấy cũng là một lý do. Và cái thứ hai nữa là gì? Là cái đoạn khoảng cách từ lợi của chúng ta ấy, nó dày quá, nó nhiều lợi quá. Đó, thế thì vậy có hai cách chữa thế này. Một là chúng ta có thể bộc lộ cái cơ nâng môi và chúng ta cắt bớt cái cơ đi, thì đến khi chúng ta cười cái môi nó không bị kéo lên cao nữa, nó cũng sẽ làm cho đỡ cười hở lợi. Và một cái cách nữa là gì? Là chúng ta đi ở trong niêm mạc miệng và chúng ta cắt một cái dải lợi khoảng độ 1 cm và chúng ta khâu thấp môi xuống, và như vậy đáng nhẽ ta đang lộ 2 cm lợi thì bây giờ chúng ta hạ thấp môi xuống 1 cm, và như vậy khi cười có khi chúng ta chỉ còn lộ có 5 mm lợi, tự nhiên cái nụ cười nó sẽ duyên dáng hơn nhiều. Và cái phương pháp này nó giúp cho chúng ta gì? Giúp cho chúng ta không phải chưa phải dùng đến cái phương pháp là cắt cả hai hàm của một lúc nặng nề, thì nó sẽ đúng trong những cái trường hợp chúng ta chỉ bị ở mức độ nhẹ và trung bình thôi ạ. Thế và chúng ta cũng phải biết rằng là có một tỷ lệ nó tái phát, tức là nếu như chúng ta cắt cơ mà cắt không hết thì gì? Cắt hết thì cái môi nó rơi toàn bộ thì nó lại không cười không nói được thì cũng rất xấu, cho nên chúng ta lại không dám cắt hết, thì chỉ có thể 1-2 tháng sau cái cơ nó lại mọc lại và nó lại kéo lên thì nó cũng không triệt để. Thế cho nên bây giờ khi mà chúng tôi làm là chúng tôi thường kết hợp hai kỹ thuật ạ. Chúng tôi vừa cắt cái niêm mạc lợi ở bên trong để cho cái lợi nó ngắn đi, để cho cười nó đỡ hở ra. Và thứ hai là chúng tôi cũng cắt yếu, chắc là chỉ cắt 2/3 cái cơ thôi, để cái mồm nó vẫn còn động đậy được, nó không bị liệt toàn bộ. Nhưng mà dùng hai phương pháp phối hợp thì cuối cùng là cái kết quả nó sẽ gì? Nó sẽ tốt hơn là một phương pháp. Thì đó cũng là gì? Là một cái cách mà hy vọng là có thể giải đáp được cho cái câu hỏi của bạn là làm như thế nào để khắc phục được cái tình trạng cười hở lợi. Nó có từng mức độ từ nhẹ đến vừa và đến khó. Đấy, thế còn cái câu hỏi về chi phí tôi nghĩ là cũng là một cái câu hỏi rất tế nhị. Đấy thì về mặt chi phí, do you have an idea how much dice cost in US? Cost is very highly variable. It is relatively expensive. One thing I was going to mention is that patients that have the long face, the gummy smile, they also have lip incompetence. And the more severe patients have what we call nocturnal, they breathe through their mouth at night. And when they breathe through their mouth at night, they have more snoring and they don't sleep as well. This also may be associated with some obstruction in the nose. So these people need to be evaluated for nasal obstruction, and they also need to realize that correcting this can improve their breathing and their snoring. And if it's a breathing and a snoring, then the insurance is more apt to pay for the surgery because it's functional and not cosmetic. So I'm talking about the more severe cases, that they have to understand that there's some functional things besides cosmetic.
Rồi, thưa mấy bạn, đúng là cái câu hỏi nói về giá tiền thì chắc là ở bên Mỹ và Việt Nam thì rất khác nhau. Nếu như chúng ta nói là một ca cắt chỉnh hàm để mà chữa được cả cười hở lợi rồi cả hàm đẩy ra như thế, ở bên Mỹ có thể hết hàng trăm nghìn đô la. Thế nhưng mà thôi, quay về với tình trạng của Việt Nam thì chúng ta nói đấy, chúng ta cũng trong những cái trường hợp mà rất nặng thì chúng ta sẽ phải làm những cái rất phức tạp. Còn những trường hợp mức độ nhẹ hơn thì bạn cũng có thể đến khám và tư vấn. Tôi nghĩ là ở các cái bệnh viện khoa tạo hình, thẩm mỹ hoặc hàm mặt, nhất là như của bệnh viện Việt Đức thì chúng tôi cũng có làm cái đó. Và cái dịch vụ nếu như chúng ta chỉ làm ở mức độ nhẹ và vừa thì nó cũng không phải là quá đắt so với cả những cái phẫu thuật ở bên nước ngoài. Cho nên bạn có thể yên tâm đến khám và được tư vấn cụ thể hơn. Chúng ta còn một câu hỏi cuối cùng ạ. Đó là một câu hỏi cũng là của một người con rất quan tâm đến sức khỏe của bố ạ. Tức là: thưa bác sĩ, bố tôi năm nay là 59 tuổi. Ông có bị bệnh ca vòm và sau khi mà được điều trị ở bệnh viện ca thì các bác sĩ chỉ định là chiếu tia xạ. Đó, và sau khi chiếu tia xạ xong, bác sĩ khám lại cũng có nói rằng tình trạng của bố tôi là ổn định, nhưng hiện tại bố tôi không há được mồm ra và chỉ có thể ăn cháo và nước cháo được thôi. Thì tôi xin hỏi bác sĩ hiện tượng này là như thế nào? Có phải là bệnh tật tái phát không? Hay có cách nào để khắc phục hay không? Vì cùng có một câu hỏi cũng gần giống như thế, cho nên chúng tôi cho luôn vào ạ. Tức là của bạn Huỳnh Văn Nam, 26 tuổi, quê ở Bến Tre. Cách đây 3 năm em có bị ngã do vô ý và cũng có sưng và đau ở trong tai. Nhưng sau khi đi khám, bác sĩ cũng nói không có vấn đề gì. Nhưng càng ngày em càng thấy miệng em không há ra được. Giờ đây chỉ há được có 5 mm và rất khó trong việc ăn nói và giao tiếp. Chính vì vậy em cũng muốn hỏi xem có cách nào để khắc phục tình trạng này hay không. We have a two question, but for the same thing, I think that's something similar. One question is my father is 59 years older. He have a cancer of the pharynx, and the doctor have indicate for radiotherapy. And after radiotherapy, he says that my father is stable, but I find that he cannot open the mouth, and he cannot eat, and he cannot speak correctly. Is the first question. So is what's something wrong here? The second question is from other young people from very far from here in the south. He says that he have an accident 3 years ago. He fall down and he pain on the ear, but the doctor says that also it's okay, no problem. But he feels that the mouth is close. Now he just open 5 mm. So that soup every day. So can you help them? Okay, the elderly gentleman that had radiation for nasopharyngeal carcinoma, the radiation induces fibrosis of the tissue around the mandible and also of the joint. So he is suffering from fibrosis secondary to radiation, and the only treatment would be physical therapy. The physical therapy should probably start earlier, and so it doesn't get so small. So if you do physical therapy early after the radiation, you can prevent some of this. But now that it's severe and it's probably a few years down the line, physical therapy may have some limitation of working. In that situation, if you CT scan the mandible, the maxilla, and the joint, you may find out that you have scarring on the cornoid process. You may have scarring and deformity in the joint. So that patient may benefit from surgery, but I would first try physical therapy, and physical therapy in that history will almost always be successful, especially if it's done early. Yeah. And for the second patient who fell down. And the second patient that had trauma, he had ear pain, and he's had limitation of motion now, and it's getting down to 5 millimeters. That patient almost certainly has what we call post-traumatic arthritis with developing ankylosis.
That situation can also be treated initially with physical therapy, but when it gets this short, 5 millimeters, and it's that far down the line, almost certainly he will need surgery in the jaw joint for release of the ankylosis. This is ankylosis of the TM joint, I'm almost certain. The other condition, there could be tumors or that can cause limitation of motion, but almost the most common would be post-traumatic osteoarthritis with impeding ankylosis, and the treatment is almost always surgery. And the surgery is successful, but again requires physical therapy after surgery. And for the very worst case, for example, at the end we need to change also to find a new implant or some metaphyseal or something to change. When we treat ankylosis, we frequently create a gap and we put fat in the gap. And with good physical therapy, that's generally all that's needed. If the patient has a recurrence of the ankylosis, then they may need a partial joint reconstruction or a total joint reconstruction, again with fat. Dạ, cái câu hỏi của bạn đúng là các câu hỏi cũng rất hay và thú vị ạ. Thứ nhất là về một trường hợp người cha bị ung thư vòm miệng và chiếu tia thì sau đó không thể há được miệng, thì đó cũng là một hiện tượng rất thường hay gặp ở những bệnh nhân bị chiếu tia ở vùng đầu mặt cổ ạ. Vì khi chiếu tia thì có thể gây ra hiện tượng xơ cứng ở các cái vùng tổ chức, mặc dù chúng ta giết được cái tế bào ung thư nhưng nó cũng làm cho những cái tế bào lành nó bị xơ hóa. Chính vì vậy các cái vùng đó, các cái cơ và cái khớp nó cũng đã bị xơ dính, và chính vì vậy cái hiện tượng là há mồm sẽ hạn chế hơn. Thế thì đối với cái loại bệnh này thì cái chỉ định chủ yếu là tập phục hồi chức năng, xoa bóp cũng như là dùng các cái thuốc giãn cơ hoặc là dùng các cái phương pháp massage các thứ để cho chúng ta có thể có cái quá trình là há miệng tốt hơn. Thế còn trong trường hợp thứ hai của bạn nam thì sao? Thì với cái chấn thương như thế thì thông thường với các chấn thương như thế thì chúng tôi nhận thấy rằng là là có thể có cái hiện tượng là cái xương và cái khớp nó bị thoái hóa và sau đó nó dính vào nhau. Thường ở trong thuật ngữ y khoa chúng tôi gọi là ankylosing, tức là nó dính giữa cái khớp xương, nó có mọc thêm những cái xương của nó dính vào, hoặc là nó có những cái xương gãy nó bị chèn vào và nó làm cho cái khớp không mở ra được. Và chính vì vậy thì bạn cần phải đến khám và chúng tôi để chụp những cái phim CT dựng hình, thậm chí là dựng hình 3D để tìm xem những cái khớp hay cái xương nào nó bị dính và nó bị cứng, và chúng ta phải tiến hành phẫu thuật để cắt bỏ những cái phần xương khớp dính đó thì nó có thể bạn có thể há miệng ra được. Và vẫn tiếp tục theo đó là sau khi mà há được miệng rồi thì lại phải có quá trình tập phục hồi chức năng hết sức là đầy đủ và bài bản để có thể tiếp tục há mồm tốt hơn. Và cũng có một tỷ lệ là sau đó nó bị tái phát, và chính vì vậy khi trong những trường hợp tái phát sau đó thì sau khi người ta cắt xong khớp, người ta lại phải đưa thêm cái tổ chức mỡ ghép vào đó, hoặc là thậm chí là người ta sẽ phải thay cái khớp bằng những cái khớp nhân tạo. Thì chính vì vậy chúng tôi cũng đang triển khai một cái chương trình, và từ khoảng độ 5 năm nay đã triển khai với cả Mayo Clinic, là để triển khai ghép mỡ vào trong khớp thái dương hàm, cũng như là triển khai thay một số các cái khớp thái dương hàm để làm sao mà có cái kết quả tốt nhất trong những cái trường hợp phức tạp như thế này. Vâng, và với cái hy vọng là với cái câu trả lời của giáo sư như vừa rồi thì các bạn cũng đã có thêm những cái kiến thức hiểu biết và cũng có cái cách để chữa trị cũng như là tìm ra cái lối thoát cho những cái trường hợp mà cực kỳ phức tạp cũng như là không thể há miệng ra được, để có thể ăn uống và giao tiếp một cách hoàn hảo hơn. So the time is finished. We still have a lot of questions. But I think that we cannot answer all. I think that it's time to say goodbye. Yeah, so thank you very much for coming. Cho tới thời điểm này thì chúng tôi vẫn tiếp tục nhận được rất nhiều các câu hỏi gửi về cho chương trình, nhưng mà thời lượng thì cũng chỉ có hạn, cho nên không thể trả lời hết các cái thắc mắc của bạn. Thì cũng hy vọng là nếu như các bạn còn câu hỏi thì tiếp tục gửi về cho chương trình, và sau đó thì các bác sĩ ở khoa phẫu thuật tạo hình và hàm mặt của Bệnh viện Việt Đức sẽ tiếp tục là trả lời được trong cái giới hạn khuôn khổ các kiến thức chúng tôi biết được. Còn những trường hợp phức tạp quá thì chúng tôi sẽ xin gửi câu hỏi sang Mayo Clinic cho giáo sư Keller, và hy vọng giáo sư sẽ còn tiếp tục trả lời những cái câu hỏi tiếp theo của chúng ta. Chương trình xin được phép là dừng ở đây, và hãy cùng đồng hành với chúng tôi trong những số tiếp theo với chủ đề rối loạn lipid, biến chứng khó lường, sẽ diễn ra vào 14:30 ngày 7 tháng 4 năm 2015. Và xin cảm ơn giáo sư Keller đã dành thời gian cho chương trình này. Thay mặt bạn đọc, chúc hai bác sĩ khỏe, sự hạnh phúc. So
thank you very much for coming. We still have a lot of questions, but I hope that we cannot answer today. But in future, if the people continue to send the question, Dr. Ha and my staff, we continue to answer by email for the people. And if you have more difficult cases, very complicated, I hope that we can send you email and you can help us to continue to answer this very interesting question. So I'd be very happy to do that. Anything to help people in your country, and especially between our countries, if we have cooperation and dialogue in the long term, it benefits both our countries. Thank you very much. Và giáo sư cũng rất sẵn lòng là trả lời chúng ta và để làm sao mà tiếp tục phát triển cái quan hệ Việt Mỹ cũng như hợp tác về mặt y tế ngày càng phát triển. Vâng, một lần nữa cảm ơn giáo sư và cảm ơn tất cả các bạn thính giả đã quan tâm.